Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Ánh trăng luôn là nguồn cảm hứng bất tận muôn đời của các nghệ sĩ, từ thơ ca đến âm nhạc và cả trong điện ảnh. Mặt trăng thực tế trông thật xù xì, nhưng trong cảm quan của người nghệ sĩ, trăng không đơn thuần là nguồn sáng trong đêm mà đã trở thành một hình tượng nghệ thuật độc đáo. Và trong điện ảnh, hình tượng nghệ thuật này được tô đậm hơn nhờ sự hỗ trợ từ âm nhạc. Vượt ra khỏi thực tế xù xì, âm nhạc dành cho trăng tương ứng với ý nghĩa của vầng trăng trong phim, khơi gợi cho người xem nhiều cảm xúc tinh tế khó có thể diễn tả bằng lời. Mình hãy bắt đầu với ước mơ ngàn năm của loài người, chinh phục mặt trăng. Từ bộ phim đầu tiên về mặt trăng vào năm 1902, con người đã thể hiện ao ước này bằng hình ảnh quả tên lửa đâm vào ông trăng. Cho đến các phim về sau, cùng với sự phát triển của khoa học, ước muốn này càng ngày càng trở nên mạnh mẽ. Đỉnh điểm là sứ mệnh chinh phục mặt trăng thành công của tàu Apollo 11. Trong bộ phim tài liệu Apollo 11 do NASA phát hành, âm nhạc mang âm hưởng kịch tính, hào hùng, đánh dấu một trong những khoảnh khắc lịch sử của loài người. Nhưng vào năm 2018, trong bộ phim First Man của đạo diễn Damien Chazelle, ông lại quyết định miêu tả khoảnh khắc lịch sử này với một cách tiếp cận mới, mở đầu bằng âm thanh thực tế của vũ trụ, một sự im lặng bao trùm tất cả. Và sau đó, khi những hình ảnh về gia đình của nhà du hành vũ trụ Neil Armstrong hiện lên, một giai điệu dịu dàng cũng vang lên. Âm nhạc lúc này không còn được dùng để miêu tả một sứ mệnh, mà lại đại diện cho nỗi nhớ gia đình, một khía cạnh rất con người của người hùng đơn độc trong không gian. Cuộc đổ bộ lên mặt trăng cũng được sáng tạo thêm để mang lại những khoảnh khắc vui vẻ và thư giãn, như trong Wallace and Gromit. Mặt trăng như một không gian thư giãn với những giai điệu nhạc jazz dập dìu. Tuy vậy, không phải cuộc gặp gỡ nào cũng mang lại những điều tốt đẹp. Mặt trăng vẫn luôn ẩn chứa những hiểm nguy rình rập. Trong sứ mệnh Apollo 13, sau một vụ nổ xảy ra trong không gian, phi hành đoàn đứng trước khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc. Trong khoảnh khắc đó, khi con tàu bay ngang qua mặt trăng nhưng không thể hạ cánh được, âm nhạc là một âm thanh mênh mông như một giấc mơ mãi mãi không chạm đến được. Không được nhẹ nhàng như vậy. Trong Moonfall, mặt trăng mang đến nỗi kinh hoàng với giai điệu kịch tính báo hiệu sự nguy hiểm và hiểm họa đến từ không gian. Và tương tự như vậy, trong ngày độc lập, khi mặt trăng trở thành điểm khởi đầu của một cuộc xâm lăng.
Cũng vì sự bí ẩn và hình ảnh gắn liền với bóng đêm, mặt trăng cũng đi kèm với những hình ảnh kinh dị mà điển hình nhất là Dracula. Hay những kẻ sát nhân chỉ xuất hiện khi màn đêm buông xuống. Âm nhạc trong những bộ phim này thường rùng rợn với những âm thanh lạnh lùng và những hợp âm chói tai báo hiệu bóng đêm đang đến gần. Nhưng sự bí ẩn của trăng cũng không phải lúc nào cũng đi với bóng tối. Trăng cũng tượng trưng cho những giấc mơ và những điều kỳ ảo diệu kỳ. Ví dụ như bài hát Moon River trong Breakfast at Tiffany's đại diện cho ước mơ tự do của người thiếu nữ. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Hoặc như hình ảnh kinh điển trong E.T. người ngoài hành tinh với phần âm nhạc của John Williams. Khoảnh khắc âm nhạc được chắp cánh, phép thuật cũng trở thành hiện thực. Hình ảnh biểu tượng bóng người bay qua mặt trăng cũng được sử dụng trong rất nhiều phim khác, như trong Kiki's Delivery Service của hãng phim hoạt hình Ghibli, với cô phù thủy nhỏ bay lơ lửng cùng giai điệu trong trẻo, thần tiên. Ngoài ra, bóng người trước vầng trăng tròn còn là một hình ảnh biểu tượng điển hình cho dòng phim siêu anh hùng. Như trong Kung Fu Panda, cùng sự xuất hiện của ngũ hiệp trên nền nhạc dồn dập kịch tính. Và không thể không kể đến Batman với bản nhạc anh hùng kinh điển của Danny Elfman. Và cả trong Despicable Me, kẻ cắp mặt trăng với một hình tượng phản anh hùng thú vị. Cũng về trăng và người hùng, trong bộ phim Vua Sư Tử, bản nhạc vui vẻ Hakuna Matata lại tượng trưng cho tình bạn. Và cuối cùng là chủ đề phổ biến nhất của ánh trăng trên màn bạc, tình yêu. Có lẽ vì cái ánh sáng dịu dàng mờ ảo mà trăng lại thường trở thành chất xúc tác cho những khoảnh khắc lãng mạn đôi lứa. Một trong những hãng phim tiên phong cho khoảnh khắc này là Walt Disney. So this Trong một bộ phim khác của Tim Burton, một đạo diễn nổi tiếng với những tạo hình lập dị, vẫn có một khoảnh khắc vô cùng lãng mạn dưới ánh trăng xanh. Không biết là nhờ trăng hay nhờ yêu, mà khoảnh khắc này cả hai nhân vật đều trở nên đáng yêu, bất chấp vẻ ngoài xù xì. sit together now and forever, for it is plain as anyone can see, we're simply meant to be. Đặc biệt, cảnh khiêu vũ trong bộ phim Vùng đất câm lặng A Quiet Place với bản nhạc Harvest Moon. Trước sự đe dọa của quái vật, bộ phim là một khoảng lặng chết chóc kéo dài,
Nhưng trong phân cảnh này, cả hai vợ chồng đeo tai nghe và khiêu vũ với nhau trên nền bản nhạc Harvest Moon. Bối cảnh lúc đó không có âm thanh để người thứ ba có thể nghe thấy, nhưng khán giả vẫn nghe được bản nhạc mà cả hai đang nghe. Nhờ vậy mình cảm nhận được tình cảm yêu thương của họ trước hiểm nguy, và qua đó khiến sự hy sinh của người chồng vào cuối phim càng trở nên xúc động. Cũng chỉ là một vầng trăng, nhưng qua nhiều bối cảnh lại mang nhiều ý nghĩa khác nhau. Âm nhạc giúp giải mã những ẩn ý sâu xa nhất mà đạo diễn muốn truyền tải. Đó có thể là một sứ mệnh lịch sử, là vẻ đẹp, niềm vui, là hiểm nguy trực chờ, và đôi khi là những người bạn hay người tình yêu dấu. Âm nhạc dành cho trăng cũng biến chuyển như ánh sáng của nó qua năm tháng, qua những khoảnh khắc bóng mây che mờ. Giờ mình hãy kết thúc tập hôm nay bằng một trong những cái kết xúc động nhất về trăng trên màn ảnh. Cao bồi không gian là một câu chuyện kể về 4 cụ phi hành gia đã về hưu, bất đắc dĩ tham gia một nhiệm vụ không gian để cứu trái đất. Sau cùng, để có thể trở về trái đất, Hawk, một phi hành gia trong số 4 người họ, người chỉ còn 8 tháng để sống vì ung thư tuyến tụy, đã quyết định hy sinh bản thân, khởi động vệ tinh để có thể tạo lực đẩy đưa con tàu con thoi và các đồng đội quay về trái đất. Qua đó, ông cũng hy vọng vệ tinh sau đó có thể hạ cánh trên mặt trăng để thực hiện ước mơ của cuộc đời mình. Bộ phim kết thúc với bài hát Fly Me to the Moon của Frank Sinatra, và hình ảnh Hawk không chỉ hạ cánh thành công mà vẫn còn sống đủ lâu để dựa vào một tảng đá và nhìn về phía trái đất. Loài người là một sinh vật nhỏ bé giữa vũ trụ, nhưng khi thiếu cái tình của những sinh vật nhỏ bé ấy, mặt trăng liệu còn ý nghĩa gì ngoài một hành tinh trôi giữa lạnh lùng mênh mông? Do you think he made it? Yeah, I think he made it. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. With song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship
and adore. In other words,